Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ tiếp tục series mới mang tên Tiệc này ăn gì? Mời các bạn chuẩn bị một bàn tiệc picnic BBQ với mình nha. Ngoài ra còn có nhiều món nóng giòn, món nước lèo nóng hổi ấm bụng nữa. Món bánh tráng miệng dân dã nhưng ngon vô cùng luôn. Nào mời các bạn cùng vào bếp chuẩn bị cho dịp lễ Thanksgiving cùng mình nha. Nhớ lưu lại video này để làm ý tưởng nấu ăn tiệc gia đình cho nhiều dịp lễ hội cuối năm sắp tới nữa. Mình chia sẻ với các bạn cách mình thường ướp thịt nướng lụi, còn gọi là thịt nướng xiên que BBQ để gia đình mình đi picnic nha. Thành phẩm thịt không bị khô mà còn mềm và bóng bẩy nữa. Màu rất đẹp, mùi vị đậm đà thơm nức, hấp dẫn lắm các bạn ơi. Công thức ướp này gia đình mình ai cũng thích. Thịt này mình đã rửa muối và giấm sạch sẽ rồi. Mình để cho nó ráo nước và bây giờ mình sẽ cắt nó ra thành miếng nhỏ như vậy để dễ xiên. Độ dày thì khoảng chừng 4 đến 5 ly. Nếu dùng thịt bò thì các bạn cắt dày hơn nha, vì thịt bò rất nhanh chín. Món này thì các bạn sử dụng thịt heo, thịt bò hoặc thịt ức gà đều được. Mình chọn thịt heo và thịt nạc vai hay còn gọi là nạc dăm cây á các bạn. Các bạn có thể thêm thịt ba rọi nữa nha. Mỡ và nạc nó xen lẫn mới béo và ngon và không bị khô ha. Hôm nay mình chuẩn bị thịt nhiều lắm, nhưng mình sẽ hướng dẫn các bạn liều lượng, gia vị cụ thể để ướp 1 kg thịt cho các bạn dễ làm nha. Cắt xong rồi thì mình cho qua tô để ướp luôn nè. Cho hành tím, tỏi và sả đập dập vào tô. Trộn đều lên cho thịt ngấm vị thơm trước, rồi mình đi pha sốt để ướp luôn nha. Đầu tiên là mình sẽ ướp gia vị mặn gồm có nè, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh nước tương, nửa muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh gia vị ướp thịt nướng, hiệu này nè các bạn, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh sữa đặc, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Gia vị tạo thơm ngoài hành, tỏi và sả đã ướp thì còn có 1 muỗng cà phê bột hành, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Hiệu này nè các bạn. Có thì nó thêm thơm, tăng độ thơm cho món ăn nha. Nếu mà các bạn không có cũng không sao ha. 2/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu. Các bạn có thể thêm ớt sa tế hoặc tương ớt tùy thích nha. Nhà mình có cháu nhỏ nên mình không cho vào. 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Cho vào thì món ăn mình sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều. Nếu mà không có thì các bạn có thể thay thế bằng rượu trắng cũng được. Cách làm rượu mai quế lộ thì mình có link bên dưới. Các bạn cần tham khảo thì vào link xem nha. Và để tạo thêm màu sắc cho món ăn thì các bạn nên sử dụng thêm 1 muỗng cà phê bột điều. Có thể thay thế bằng dầu màu điều cũng được. 2 muỗng cà phê nước màu đường. Nước màu này tự thắng ở nhà đó. Khi nướng thì thịt nó có màu nâu đỏ rất đẹp. Mình có để link bên dưới phần mô tả. Bạn nào cần thì vào tham khảo nha. Trộn đều lên và cuối cùng là 3 muỗng canh dầu tỏi phi để tạo thêm độ bóng và giúp thịt không bị khô. Xong rồi mình cho hết lượng gia vị này vào ướp cùng. Trộn cho đều lên. Và cho phần cam đã cắt lúc nãy vào luôn. Mình ướp luôn vỏ cam vô thơm lắm đó các bạn. Mình sẽ để khoảng 3 giờ cho thịt thấm ngon nha. Thời gian để thịt ngấm ít nhất là 1,5 tiếng. Nếu muốn thịt ngấm ngon các bạn để khoảng 3-4 tiếng nha. Hoặc ướp qua đêm thì càng ngon. Nhớ bảo quản trong ngăn mát để thịt được tươi nhé các bạn. Trộn thật đều và bọc ráp lại. Sau 3 giờ rồi mình lấy hết hành, tỏi, sả và cam bỏ ra để dễ thao tác xiên que ha các bạn. Mình sẽ xiên que luôn. Các bạn xiên thêm ớt chuông, hành tây, thơm táo tùy thích nha. Mình lấy từng miếng thịt và xiên vào cây que như vậy nè. Miếng nào dài quá đó thì mình gói gọn nó vào rồi xiên. Rất dễ ha. Lưu ý là đừng xiên chặt quá, vừa tay thôi để thịt chín đều hơn khi nướng nha. Xong rồi mình cho qua khay đựng luôn. Mình sẽ cùng các bạn làm món miến xào hải sản hấp dẫn và dễ ăn nha.
Món này đơn giản nhưng phải làm sao để sợi miến nở mềm nhưng phải thật tơi, không bị dính vào nhau, thấm sốt nhưng lại khô ráo và không ra nước mới ngon nha. Mình sẽ chia sẻ hết trong video này. Cắt ớt ngọt ra nha các bạn, bỏ hạt và mình cắt dọc ra như thế này. Mình dùng 3 màu cho đẹp ha. Các bạn có thể thay thế bằng ớt chuông, cắt miếng vuông hay dài tùy thích nha. Rau củ rất đa dạng để xào chung với miến, thích gì thì mình dùng đó nha các bạn. Hành tây thì mình dùng nửa củ khoảng 100 g, cắt dọc ra giống như là mình cắt ớt ngọt vậy đó. Mình có thêm một ít bông cải xanh, mình chẻ dọc ra như thế này ha. Cà rốt thì mình gọt vỏ và bào sợi, hoặc các bạn sắc sợi cũng được ha các bạn. Hành lá thì mình dùng 2 tép, cắt khúc ra khoảng 5 cm ha. Mình có 20 g tỏi và 30 g hành tím, cho vô cối xay nhuyễn. Các bạn có thể băm cũng được. Nhuyễn cỡ này là được rồi nè các bạn, không cần quá nhuyễn đâu nha. Mình dùng thêm 100 g thịt heo, đây là thịt vai. Mình xắt mỏng ra để xào cho nhanh mềm ha. Các bạn có thể thay thế bằng thịt bò, thịt gà cũng được. Tiếp theo thì mình pha sốt xào gồm có 1 muỗng canh rưỡi dầu hào, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 3 muỗng canh nước. Khuấy đều lên cho tan gia vị. Bước kế tiếp mình sẽ sơ chế miến. Mình dùng miến dong loại khô đã được cắt sẵn từng đoạn, dài khoảng 25 cm. Như vậy là vừa này các bạn. Bạn nào sử dụng miến sợi dài á, thì mình nên cắt lại cho vừa ha, để tránh miến bị rối chùm, khó trộn khi xào đó các bạn. Để đỡ mất thời gian ngâm á, thì mình sẽ ngâm miến bằng nước nóng khoảng 70 độ C. Các bạn nấu sôi và mình để 5 đến 6 phút cho nước nó bốc hơi bớt. Sau đó thì mình cho vào ngâm là được nha. Mình ngâm trong khoảng 10 phút nha các bạn. Lưu ý là thời gian ngâm miến có thể thay đổi tùy theo sợi miến lớn hay là nhỏ nha. Của mình là sợi vừa nha các bạn. Khi các bạn thấy miến nó nở gấp đôi sợi miến khô như vậy là được rồi ha. Vớt miến ra rổ. Bây giờ thì mình xào miến trước nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi, phi lên cho thơm. Khi hành tỏi chuyển màu hơi vàng thì các bạn tạm tắt bếp và mình cho vào 2 muỗng canh sốt đã pha lúc nãy. Khuấy đều. Sau đó thì mình cho miến vào, trộn đều cho miến thấm sốt nha. Và mình mở lửa thật nhỏ, xào đều. Nhớ là lửa phải nhỏ nha các bạn. Rồi mình xào từ từ. Sau 2 phút thì các bạn cho thêm 1 muỗng canh sốt nữa nha. Và mình tiếp tục xào với lửa nhỏ khoảng 7 phút. Khi thấy sợi miến trong lại là được, mình cho ra đĩa. Mình dùng lại cái chảo này, cho vào 1 muỗng canh dầu và mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Sau đó thì mình cho thịt vào xào trước nè. Tăng lửa lớn nha các bạn. Thịt chín tái rồi thì mình tiếp tục cho mực và tôm vào, xào nhanh tay với lửa thật lớn để tôm mực không bị ra nước ha. Nêm vào đây 1 muỗng canh sốt, đảo đều lên. Mực tôm đã chuyển màu đục là đã chín rồi đó. Mình tiếp tục cho ớt chuông, bông cải, đầu hành lá. Mình xào trong khoảng 2 phút.
Cà rốt, hành tây rất là nhanh chín nên mình sẽ cho vào sau cùng ha. Nêm vào đây 1 muỗng canh nước sốt đã pha lúc nãy vào luôn. Trộn đều. Lúc này thì mình cho miến vào trộn lên cho đều nè. Mình trộn khoảng 2 phút. Rồi mình cho hành lá cắt khúc vào nha. Hạ lửa nhỏ và mình trộn cho sợi miến nó thấm đủ nước và nó mềm thêm ha. Các bạn nhìn trong chảo rất là khô ráo và sợi miến lúc này đã đủ mềm rồi đó. Trong và thấm rất là ngon. Mình tắt bếp và rắc tiêu cho thơm nè. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món miến xào đơn giản nhưng không kém phần hấp dẫn, phải không nè các bạn? Chúng ta sẽ làm món chả giò nha. Những cuốn chả vàng rượm, giòn tan, nhân thấm vị, vừa ngon, vừa dễ ăn và lại rất tiện khi dùng. Chỉ cần làm đúng vài lưu ý đơn giản trong video này, bạn sẽ làm được chả giò thơm ngon, giòn lâu mà không cần bận tâm đến bí quyết đặc biệt nào cả. Đầu tiên mình sẽ rửa thịt với muối, với giấm thật là sạch để ráo nước. Có thể dùng khăn sạch thấm lại thật là khô. Rồi cắt thịt nhỏ ra. Bây giờ mình cho vào máy xay nhuyễn thịt ha. Máy này là máy nhồi bột. Mình lắp thêm dụng cụ xay thịt vào, xay rất tiện. Các bạn mua thịt xay sẵn cũng được ha. Nếu không thì các bạn có thể băm thịt nhuyễn. Tôm thì mình bóc vỏ, rửa sạch và cũng lau thật khô nước nha. Mình cho tôm vào máy xay luôn cho tiện nè. Bây giờ mình băm hành tỏi để ướp ha. Cắt hành tím và băm nhỏ ra. Tỏi mình cũng cắt nhỏ và băm tương tự như vậy luôn ha các bạn. Phần hành lá này mình sắc nhuyễn để lát nữa ướp cùng cho thơm ha. Nấm mèo này thì mình đã ngâm nở và rửa sạch. Mình sắc ra như vậy, không sắc nhỏ quá để khi ăn giòn hơn đó các bạn. Chỗ bún tàu này thì mình ngâm nước khoảng 3 phút. Không ngâm quá lâu nha, để khi trộn vào nhân á, bún tàu sẽ hút thêm nước để nở, giúp chả không bị quá ướt. Như vậy chả sẽ giòn hơn đó. Sau khi ngâm xong thì mình cắt khúc bún tàu ra khoảng 2 đến 3 cm. Tiếp theo bạn bắt chảo lên bếp và cho 2 muỗng canh dầu vào. Cho hành tím và tỏi băm vào phi lên cho thơm. Hành tím và tỏi được phi thơm như vậy, khi ướp sẽ giúp thịt thơm hơn rất nhiều đó các bạn. Đồng thời, hành tím và tỏi được làm chín sẽ bảo quản được lâu hơn và ít bị thay đổi mùi như khi ướp hành tím sống. Phi thơm hơi se mặt là được, không cần phi vàng nha các bạn. Mình bắt đầu ướp thịt luôn nè. Cho thịt vào tô lớn để dễ trộn ha. Cho vào 1 muỗng canh rưỡi bột nêm gà. Các bạn có thể thay thế bằng hạt nêm từ xương ống cũng được. 1 muỗng canh rưỡi đường. 1 muỗng cà phê muối. 1 muỗng cà phê tiêu. Và cho hết hành tỏi phi vào luôn. Phần hành lá sắc nhuyễn. Trộn thịt lên cho đều. Mình để đây cho thịt ngấm gia vị ha. Khoai môn này á, mình dùng dụng cụ bào sợi này để bào nó ra. Sợi ngắn khoảng 3 đến 4 cm là được. Các bạn có thể sắc sợi tùy thích nha. Cà rốt thì mình cũng bào tương tự như vậy luôn nha. Các bạn có thể thay thế bằng củ sắn nếu thích. Nhưng nhớ là vắt nước cho thật là khô, vì củ sắn rất nhiều nước. Bào xong hết rồi, mình trải ra tràn hoặc mâm, hong quạt cho rau củ khô một chút rồi mới trộn nhân nha. Hạn chế nước trong nhân giúp chả giò giòn lâu đó các bạn. Mình hong quạt khoảng 30 phút là được. Giờ thịt cũng đã thấm gia vị. Mình cho vào đây nè, khoai môn, cà rốt,
rồi đến nấm mèo, bún tàu. Mình bao tay lại trộn lên cho nhân nó thật là đều nha. Như vậy phần nhân đã chuẩn bị xong hết rồi. Mình tiến hành cuốn chả luôn nha các bạn. Mình sử dụng bánh tráng loại này nè, có độ dẻo, rất là dễ cuốn. Chả giò thì màu vàng đều và đẹp và giữ được độ giòn rất lâu. Rất thích hợp để làm chả cho các bữa tiệc và làm mâm cỗ Tết. Nếu ở Mỹ các bạn tìm mua loại này ở các chợ châu Á sẽ có. Còn ở Việt Nam thì bạn tìm mua ở các chợ hoặc siêu thị nha. Mình lấy ra khỏi tủ đá 30 phút trước khi cuốn chả nha. Và mình tháo ra từng bánh để sẵn để thao tác cho nhanh ha. Các bạn nhớ phủ khăn che lại để bánh không bị khô nha. Cho 1 muỗng cà phê bột mì vào chén. Thêm 2 muỗng canh nước, khuấy đều lên để làm chất kết dính. Lát nữa mình dán mí chả ha. Các bạn có thể sử dụng trứng dán cũng được ha. Mình cuốn theo chiều góc nhọn nha. Mình trải miếng bánh xuống và múc 1 muỗng nhân cho vào, can ra cho đều. Xếp góc lại và xếp gập 2 đầu cho đều nhau. Xong rồi cuộn lại. Dán mí cuối cùng cho chả không bị xúc ra. Và mình cứ tiếp tục cuộn chả ha. Khi quen tay rồi làm đều và nhanh lắm đó các bạn. Cuộn chả vừa phải, đừng cuốn to quá, mất thẩm mỹ và cũng giảm giòn nha các bạn. Mình làm xong rồi nè. Mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh để chả được ráo. Chiên sẽ giòn hơn nha. Nếu gấp thì các bạn để ít nhất là 30 phút hoặc từ 3 đến 6 tiếng, tùy theo các bạn ha. Không để chả chồng lên nhau quá dày và không được bọc ráp nha, để bề mặt các cuộn chả dễ khô hen. Công đoạn cuối là chiên chả và thưởng thức thôi. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để đủ ngập chả nha các bạn. Chờ cho dầu nóng khoảng 150 độ C, hoặc thử đầu đũa thấy sôi mạnh xung quanh đũa là được. Từ từ cho chả vào chiên. Lúc này để mức lửa vừa. Khi săn mặt dưới trở qua mặt còn lại. Nhớ xoay trở đều trong quá trình chiên. Khi thấy chả vàng đều mình tăng lửa lên trên mức trung bình một chút, cho dầu sôi mạnh hơn để chả không ngậm dầu, và nhanh tay gấp chả ra. Nhớ lót giấy thấm dầu để hút bớt lượng dầu trong chả ha. Nếu chiên với số lượng nhiều các bạn có thể dùng chảo to, lượng chả cho vô từng mẻ cùng thời gian và trộn đều trong quá trình chiên. Dùng vợt vớt cho nhanh ha. Với lượng thịt và rau củ trong công thức của mình cuốn được 50 cuốn. Sau khi chiên xong, mình để nguội một chút cho chả giòn hơn nha. Các bạn vớt chả ra xong hết. Sau đó dựng đứng chả lên, đừng xếp chồng lên nhau trong lúc cho nguội. Như vậy hơi nóng kèm theo hơi nước bốc ra sẽ bị hấp hơi lại, làm các cuộn chả bị mềm đó. Nếu làm số lượng nhiều, các bạn có thể bảo quản lâu, ăn dần rất tiện mà chất lượng vẫn giữ nguyên. Sau khi đã để chả vào ngăn mát cho khô bề mặt các bạn lấy chả ra. Sau đó xếp vào hộp đựng, đậy kín nắp và cho vào tủ đông. Với cách làm này thì khi giữ đông chả không bị dính vào nhau, không cần phải áo bột hay là dầu gì cả. Khi cần dùng, các bạn chỉ cần lấy ra trước 30 phút hoặc quay trong lò vi sóng khoảng 1 phút trước khi chiên là được. Mình sẽ cùng các bạn nấu một nồi bún riêu rất đặc biệt, hoàn toàn không cần nguyên liệu cua và nước hầm xương, nhưng nồi bún riêu vẫn thơm ngon chuẩn vị, đầy đủ topping, không thua gì bún riêu cua đồng chính hiệu. Phần tôm khô mình đã ngâm mềm, cho vào cối xay nhuyễn luôn, để chút nữa mình làm riêu tôm nha các bạn. Và mình dùng thêm 70g tôm khô này để nấu nước lèo cùng với đầu tôm ha. Tôm này mình cho vô chảo rang thơm trong 3 phút với lửa nhỏ nha. Khi nghe mùi thơm là được nha các bạn. Mình dùng 400g tôm đã lột vỏ. Lấy chỉ đen và rửa sạch để ráo rồi nha.
hoặc các bạn dùng khăn giấy thấm khô nước nha. Còn cái phần đầu tôm này mình cũng đã rửa sạch để riêng nha các bạn. Công đoạn nấu nước lèo bún riêu tôm rất là đơn giản. Đầu tiên thì mình cho vào nồi củ hành tây, mình áp chảo sơ cho thơm ha. Hành tím và tỏi thì mình cũng cho vô luôn ha các bạn. Kế đến thì mình cho đầu tôm vào để rang. Hành tây đã được rồi, mình gấp hành tây ra cho dễ rang nè các bạn. Khi thấy mùi thơm và đầu tôm chín chuyển màu vàng là được rồi, mình tắt bếp nha. Rồi mình cho tất cả qua nồi lớn này để nấu nước lèo, gồm có nè, đầu tôm, hành tỏi, tôm khô đã rang lúc nãy mình cũng cho vào luôn. Hành tây nè. Và mình cho vào đây 3,5 lít nước. Cho vào đây một khoanh thơm cắt làm tư. Cho nửa muỗng canh muối 10g và 20g đường phèn. Mở lửa lớn và nấu sôi. Sau đó các bạn hớt bọt sạch nha. Rồi mình hạ lửa dưới mức trung bình và mình nấu trong 50 phút. Trong khi chờ nồi nước lèo, mình sẽ làm chả tôm và riêu tôm nha các bạn. Tôm sau khi đã rửa sạch thì các bạn nhớ là dùng khăn giấy lau khô nước. Bây giờ mình sẽ dùng dao để đập tôm ra. Như vậy khi quết tôm sẽ được dẻo dai hơn nha các bạn. Mình đập mạnh và kéo ra như thế này. Xong rồi mình băm tôm ra ha. Các bạn có thể cho vào cối xay cũng được. Và cũng không cần phải băm quá kỹ đâu nha các bạn. Như vậy là được rồi. Tôm này mình sẽ chia ra làm 2 phần. Một phần mình làm chả tôm, còn một phần thì mình làm riêu tôm. Mình có ở đây là 250g giò sống để làm chả tôm và riêu tôm. Phần chả tôm thì gồm có 250g tôm xay, 200g giò sống. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1,5 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh màu dầu điều để màu chả được đẹp hơn ha. 1 muỗng canh hành tỏi xay nhuyễn. Mình bao tay trộn đều nha các bạn. Sau khi trộn đều thì các bạn lấy thịt lên và đập mạnh xuống khoảng 40 đến 50 lần như thế này ha. Giúp cho phần chả của chúng ta dẻo dai hơn đó. Nếu làm nhiều thì các bạn có thể dùng máy trộn bột quết cũng được nha. Như vậy là được rồi. Mình đi chiên chả tôm nha các bạn. Cho dầu vào chảo và mình mở ở lửa nhỏ nhất nha. Mình vo tròn và ấn dẹt xuống như thế này, rồi thả vào chiên. Trở đều cho chả vàng đều 2 mặt là được. Rồi mình vớt ra cho ráo dầu ha. Tiếp theo là phần riêu tôm gồm có 150g tôm xay, 100g giò sống và nêm vào đây 30g tôm khô xay nhuyễn lúc nãy mình cho vào luôn. Nửa muỗng canh hành tỏi băm, nửa muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê mắm tôm, nửa muỗng canh gia vị nấu bún riêu tôm, loại có bán sẵn trong hũ, hiệu nào cũng được nha các bạn. Thêm 2 cái trứng gà, mình dùng size nhỏ nha. Nếu mà trứng lớn thì các bạn dùng 1 trứng thôi ha. Nửa muỗng cà phê tiêu. Mình bao tay và trộn lên cho thật là đều ha. Nếu các bạn không thích làm chả tôm thì phần riêu tôm không cũng được, nồi bún riêu vẫn thơm ngon nha. Như vậy là được rồi nè. Bây giờ quay lại với nồi nước lèo.
Sau 50 phút thì tôm và đầu tôm đã ra hết chất ngọt. Mình dùng rây vớt bỏ mọi thứ ra. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lượt lại nước lèo ha. Xong rồi mình cho nước sôi vào để bù lại lượng nước ban đầu. Mình cho riêu tôm vào. Khi thấy riêu nổi lên mặt là đã chín rồi các bạn. Mình nêm lại nước lèo gồm có 3 muỗng canh bột nêm gà khoảng 34g, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh đường phèn 20g, 1 muỗng cà phê mắm tôm, 1 muỗng canh gia vị nấu bún riêu tôm loại có bán sẵn khoảng 30g nha các bạn. Mình khuấy đều lên và cho tất cả vào nồi. Khuấy đều cho gia vị tan và thử lại. Theo mình thì rất là vừa, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Cho cà chua vào sau cùng, vì cà rất là nhanh chín đó các bạn. Cho đậu hành và đậu hũ đã chiên sẵn vào luôn. Như vậy mình đã hoàn thành xong nồi bún riêu tôm. Nhìn hấp dẫn trên này các bạn. Rất là thơm luôn. Chúng ta cùng nhau làm bánh khoai mỡ chiên nha các bạn. Món ăn đường phố rất hấp dẫn. Có cách làm vô cùng đơn giản với nguyên liệu dễ tìm. Những chiếc bánh xinh xắn, ngoài vàng giòn, trong bùi dẻo, với màu tím bắt mắt đặc trưng của khoai mỡ. Mùi thơm, vị ngọt thanh pha chút béo béo, ăn rất dễ ghiền. Các bé nhỏ cũng sẽ rất thích. Đầu tiên mình sẽ sơ chế khoai mỡ. Khoai mỡ này mình đã gọt vỏ và rửa sạch sẽ rồi. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra thành từng khoanh mỏng để hấp cho nó nhanh chín nha. Và cũng dễ tán nhuyễn hơn. Nhìn màu tím đẹp ha các bạn. Cắt xong rồi mình cho nó vào sửng để hấp. Ở Việt Nam khoai mỡ có rất nhiều và rẻ. Còn ở Mỹ thì khó tìm mua được lắm. Khoai này là nhà mình trồng này các bạn. Mình để 5 tháng nay mình mới đào lên ngày hôm qua. Chắc nó già quá nên trên dây leo nó cũng có củ luôn. Luộc lên ăn cũng bùi ngon lắm. Bạn nào không có sửng hấp thì mình hấp cách thủy hoặc luộc cũng được ha. Sau 20 phút thì khoai đã chín rồi nè các bạn. Mình cho nó ra đây. Và mình dùng cái nĩa này nghiền nóng luôn cho dễ ha. Các bạn xay cũng được, tùy thích. Miễn là nó nhuyễn là được. Do khoai mới đào nên khoai nó hơi nhão nha. Nếu mà khoai để lâu hơn nó sẽ ráo và bùi rất ngon. Tiếp theo mình sẽ cho vào tô nè, bột nếp, bột năng, rồi đến đường và dùng phới lòng trộn lên cho đều trước ha. Rồi đến khoai mỡ nè, đến sữa đặc, và sữa tươi. Mình cũng có thể thay thế sữa tươi bằng nước cốt dừa nha các bạn. Trộn sơ lên cho nó đỡ bị dính tay á. Rồi bây giờ mình rửa tay sạch và áo bột vào tay cho nó đỡ dính tay ha. Sau đó mình dùng tay nhào bột cho dễ nha các bạn. Mình nhào cho đều ha. Mới đầu á các bạn thấy nó hơi khô, không sao đâu. Với lượng sữa đặc và sữa tươi như vậy là vừa rồi đó. Tuy nhiên vì độ hút nước của bột hoặc độ khô nhão của khoai có thể khác nhau á, nên khi nhồi gần xong, nếu thấy bột nó hơi khô hoặc nhão thì các bạn có thể thêm chút xíu bột hoặc sữa tươi nhé. Mình nhào xong rồi nè. Nó dẻo mịn như vậy và không dính tay như vậy là được rồi nè các bạn.
Giờ thì mình dùng ráp bọc lại để cho bột nghỉ khoảng 30 phút cho bột nó đủ nở nha. Sau 30 phút rồi mình tạo hình để chiên luôn ha các bạn. Mình nắn tròn nhỏ nè và ép vào vo dài dài cho nó giống ngoài hàng nha. Khi ăn cũng dễ cầm hơn nè. Bánh này dễ làm lắm các bạn. Các mẹ có thể tập cho các bé làm và nắn bột để các bé trải nghiệm. Các bé sẽ rất thích đó. Mình có một lưu ý nhỏ là các bạn làm với số lượng nhiều á, khi nắn bánh đến đâu các bạn nhớ bọc ráp lại để bánh không bị khô nha. Hoặc là vừa nắn bánh mình vừa chiên luôn cũng được. Mình làm rất ít, rất nhanh nên không cần đậy ráp. Rồi mình đến công đoạn chiên nữa là xong hết các bạn. Cho dầu vào chảo nè. Thử đũa, khi thấy dầu sôi nhẹ xung quanh đũa là dầu đã nóng rồi đó. Mình cho bánh vào chiên luôn. Mình để ở mức lửa vừa nhỏ, khi mặt dưới vàng nhẹ rồi mình trở qua mặt còn lại. Và mình đảo đều bánh để bánh không bị cháy nha các bạn. Bánh vàng như vậy là được rồi nè. Mình gấp ra luôn. Các bạn nhớ lót giấy thấm dầu bên dưới nha. Khi bánh nguội bớt nó sẽ sậm màu hơn chút nữa là vừa và đẹp ha. Rồi mình lần lượt vớt nó ra nè. Và tiếp tục cho bánh khác vào chiên tiếp. Lưu ý là nhiệt độ của bếp và độ dày mỏng của chảo có khác nhau, nên các bạn nhớ gia giảm độ lửa cho phù hợp để bánh chín từ bên trong nha, và vàng đều bên ngoài. Mình vớt cái cuối cùng ra nữa là xong rồi nè. Nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Giờ thì mình thưởng thức thôi. Công viên này cách nhà khoảng 10 phút lái xe thôi. Trong khi chờ đốt than, mình sẽ cho các bạn xem xung quanh một chút nha. Ở đây có những khu nhà mát nè, có sẵn bàn ghế, sạch sẽ và lò nướng ngoài trời nên rất tiện luôn. Phía xa xa đằng kia là cầu cảng câu cá. Có vài công viên nữa giữ nguyên cánh rừng nguyên sinh nên cảnh đẹp thiên nhiên rất nhiều, môi trường trong lành lắm. Bây giờ mình cùng nhau nướng thịt nha. Thịt nướng này á, nướng với lửa than mới thơm ngon nhất nha. Nhớ là đừng nướng lúc than đang cháy. Độ nóng cao sẽ làm thịt bị cháy bên ngoài nhưng bên trong thì chưa chín. Mình chờ cho nhiệt nó hạ xuống một chút rồi nướng ha. Mình xếp thịt lên nè. Chờ chút cho nó săn mặt dưới rồi mình trở qua mặt còn lại. Tùy theo độ nóng của than mà các bạn linh động trở thịt ha. Vàng như vậy là được rồi nè. Nướng xong rồi, mình gấp thịt ra và thử liền luôn cho nóng nha. Thịt này phải ăn nóng hổi mới ngon nha các bạn. Wow, sau này mới vừa chín tới nè, nóng hổi luôn. Nướng than với nhiệt vừa như vậy, thịt không bị cháy xém, chín bên trong và vàng đều bên ngoài, nhìn hấp dẫn chưa nè. Sợi miếng mềm và thấm gia vị rất là thơm. Đặc biệt là không dính vào nhau mà từng sợi nó rời ra, rất là dễ gấp và dễ ăn nữa nè. Sợi miếng được ngâm trong nước nóng đỡ phải mất nhiều thời gian, đồng thời giúp miếng đủ nở. Cách xào này giúp miếng thấm nước và gia vị đủ mềm, không nhão cũng như là không bị khô nha. Tôm thịt không ra nước nè, rau củ vừa chín tới vẫn giữ được độ giòn, độ ngọt cũng như màu sắc hấp dẫn. Với công thức pha sốt của mình là vừa đủ cho số lượng nguyên liệu luôn nha, cho các bạn dễ làm đó. Chả giòn rụm luôn, thơm và ngọt từ rau củ, vị vừa ăn mà có thể dùng không cũng ngon. Bây giờ mình cho bún vào tô nè, cà chua, riêu tôm cùng với chả tôm chiên. Cho hành lá cắt nhuyễn vào nè, cho nước lèo đang sôi vào tô. Cho rau muống bào, giá và thêm một ít rau thơm. Nêm thêm một ít mắm tôm nữa cho đậm đà. Thêm ớt và chanh nữa nha. Như vậy là đầy đủ cho tô bún riêu ngon lành rồi đó các bạn. Mình dùng thôi các bạn ơi.
Nước lèo bún riêu tôm có mùi thơm đặc trưng của tôm nè, có màu tự nhiên từ gạch tôm rất là bắt mắt. Vị ngọt thanh nhẹ từ đầu tôm và tôm khô, đặc biệt là không có mỡ như là nước lèo nấu từ xương nha. Chả tôm dai giòn hấp dẫn. Riêu tôm có vị ngọt từ thịt tôm, thơm và đậm đà lắm. Hòa cùng rau tươi giòn, vừa ăn vừa húp nước lèo nóng hổi rất là hấp dẫn luôn các bạn. Mình bẻ liền ra cho các bạn xem bên trong nè. Nóng hổi vừa thổi vừa ăn luôn nha. Mời các bạn. Bánh thơm lắm. Bên ngoài vỏ bánh vàng giòn, bên trong là nhân khoai tím đẹp. Vị bùi bùi dẻo dẻo, vị ngọt thanh nhẹ vừa phải, ăn hoài mà không chán luôn á. Bánh này phải ăn nóng giòn ngay sau khi chiên là ngon nhất nha các bạn. Nếu để lâu bánh hơi cứng, các bạn có thể chiên lại hoặc bỏ vào lò vi sóng quay 1 phút là ăn sẽ ngon hơn nha. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Nếu thích cách mình làm, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm vào nút đăng ký kênh nữa nha. Ngoài ra các bạn có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.